Rửa đi. Kem gì? Mấy đứa ăn kem không? Ăn kem không? Qua đây. Có kem BS với kem con gắt, đứa ăn kem nào? Ăn con gắt có không? Hả? Ăn sầu riêng nè. Này nó cứng. Em ăn cái này. Cho anh Điền cây cho anh Điền cây kem gì ta? Không có đậu xanh, Đậu có xanh sầu đi. riêng với đậu xanh không? Không có đậu xanh, chỉ có đậu xanh với sầu riêng. Có đậu xanh sầu riêng nào, đứa nào ăn không? Dạ em ăn đậu xanh. Đứa nào ăn không? Trang ăn không? Dạ không, em không ăn kem. Thương ơi ăn kem không? Đúng ăn kem không? Em mua Hỏi anh Sơn ăn không? Ừ. Ê này Xin chào quý vị khán giả. Hiện tại thì Phương Dừa với lại anh Coleman đang có mặt ở sân bay Đồng Hới. Bây giờ là Tiền nè, bây giờ là 5 giờ rồi thì nè Tiền nè. Thì mấy anh em đang chuẩn bị bay về lại thành phố Hồ Chí Minh. Hôm qua nay thì anh em Phương Dừa đã có mặt ở 23, 24, 25 ở Quảng Trị với lại Quảng Bình. Mua kem không? Kem gì? Mua kem sầu riêng, kem đậu xanh. Kem đâu? Đằng đây nè. Ủa, ở đây có một cái đường đi vô một mà không có thấy quán cà phê nào ngồi luôn. Dạ. Sân bay này nhỏ mà. Đây sân bay Đồng Hới có đây là nhà chờ sân bay nè bà con cô bác, có một xíu à. Có xí à. Lần đầu Ra tiên đi. cổng vô cổng luôn. Dạ. Bởi vì chuyến bay hôm nay tôi muốn tính bay sớm mà không về được luôn á. Dạ. Có một chuyến đúng một chuyến, nhưng hôm nay một chuyến có một ngày có một chuyến à. Chắc hết như đây đi thành phố hết quá anh. Hôm nay Dạ. là 25. Hôm nay là 25 tháng 11. Ngày 5. Ủa? 5 tháng 11 Gì lắm. 2020. Đi Mới đi có mấy 3 bữa. ngày. Mới đi Giờ- có mấy bữa sáng hả? Giờ mụ rồi. Hôm nay là thứ 5, mai là thứ 6. Qua nay là hai thầy trò là chia ra hai hướng. Ảnh Tưởng nó hôm nay thứ 5 mai thứ 7 mới lạ chứ. Đây thứ 5 mai thứ 6. không báo cho bà con biết mai thứ 6 là khi Dạ mai thứ 6 ý tới là cuối tuần rồi đó. dạ, ngày mai thứ 6 là mình có mặt tại Mỹ Tho để chuẩn bị ngày thứ 7 quay chương trình Tiếng Rao 4.0 đó bà con. Kem gì vậy? Kem đậu xanh à? Có xem sola không? Dạ không. Chỉ có đậu xanh với Đậu xanh với sầu riêng mà anh đâu ăn sầu riêng đâu. À, rửa thì thôi. Cảm ơn. có kem chuối không? Dạ không. Tự nhiên giờ thèm kem chuối mà lạ. Qua nay là anh em chia đi từ Quảng Trị xuống tới Quảng Bình. Đi cùng xã không mà bà con cô bác, cùng xã cùng thôn. Nhưng đi vẫn không hết á. Không hết rồi. Thật ra còn nhiều lắm á. Mọi người thấy vậy thôi, với mình anh em đi được tổng cộng nhiêu thôn? Bên em bữa đi Đi bao nhiêu hộ chứ? bữa em đi ngày đầu tiên là được bữa đầu tiên mình 30 hộ hả Phương? 29 hộ, còn hôm qua là được hôm qua cũng 29 hộ chứ. Hôm kia là 26, hôm qua là 29 rồi. Ngày đầu tiên là 26, tại vì cái ở trên Avao là đường đi cách trở quá, vô khó khăn quá, đi từ sáng sớm tới tối luôn, mà nội mình di chuyển vô tới đó không cũng hết một buổi, nên là 26. Hôm qua đi 29, sáng nay thì em đi được 5 hộ nữa, 5 hộ của em mấy cái 5 hộ đâu? Sáng nay em đi 5 hộ đâu? 5 hộ ở Vinh Quang với lại Ngô Bắc. Những cái hộ mà trước em tới em thấy nhà sập á, em hứa em nói trở lại giúp, giúp. Bên mình là đi ngày đầu là ngày 3 là được bao nhiêu hộ? Dạ ngày đầu tiên là mình đi được 22 hộ. Xong đến ngày hôm sau là đi được 40 hộ. Ngày đầu là 22 hộ là ở Avao với lại Tà Long. Dạ. Với lại Đúng đi rồi. ghé vô Ba Lòng thăm trường học. Là đi 22 hộ ghé được trường tiểu học trung học cơ sở Ba Lòng với lại Trạm y tế à? trạm y tế tối mịt luôn. Còn hôm qua thì đi được tới hơn 40 hộ ha. Dạ 40. 40 hộ. Qua em 29 hộ. Dạ, tổng cộng sơ là đợt này coi như là mỗi bên mình đi cũng được 60. Đúng không? Trên dưới 60 hộ là khoảng 120. Dạ, em gần em 55 hộ. Đúng rồi. Là coi như là em Làm anh sống hai. em phát được hôm qua, bữa trước đầu tiên là bác 600 mấy. Hôm qua là gần tỷ, sáng này là 200 mấy. Ngày đầu tiên là mình phát được mình được nhiêu? Dạ ngày đầu tiên là anh Nó lớn. Nó lớn hơn bậc.
Dạ, ngày đầu tiên anh xài hết 563 triệu Ừ. là cho 20 hộ. Ừ. Là tính cả tính thêm cái tiền thăm trường với lại tiền này nữa là mới tổng cộng là 563. Ừ. Dạ. Còn ngày hôm qua là anh xài hết 1 tỷ 095 triệu. Dạ, cho 40 hộ. Ừ. Vậy giờ tổng cộng mình còn khoảng nhiêu? Bữa mình còn mình đi ra rồi khoảng tỷ 8 hơn đúng không? Dạ, hôm bữa đi ra là em mang theo 1 tỷ 845 triệu. Là nhánh mình là hết luôn rồi đó. Dạ, hôm nhánh mình còn dư khoảng 200 triệu. Ừ. Là anh hết luôn ạ, anh sạch luôn ạ, còn 200 Tức triệu. là giờ anh còn nhiêu á? Dạ, giờ anh còn khoảng 200 anh. Ừ. Đó, cũng xin kính báo với bà con cô bác. Đó, như vậy là cái nhánh của Coleman là bữa nay là chỉ còn khoảng hơn khoảng 200 triệu đúng không? Dạ, 200 hơn. 200 triệu, trên dưới 200 triệu. Còn Khương Dừa còn nhiêu? Em còn có 2 tỷ à. Trời ơi. Không, tại vì về con biết không? Tại vì bữa giờ là cái nhánh của anh Coleman làm mua quà để đi phát chung luôn á. Còn Khương Dừa thì bữa giờ cầm tiền đi phát không à. Với lại bữa giờ là do em không báo ngưng rồi, nhưng mà bà con cô bác họ vẫn gửi coi clip, dạ có số tài khoản họ vẫn gửi, có ngày gửi lên cũng cả 100 triệu à. Cho nên nó nhiều lên à. Giờ em còn khoảng, giờ tiền mặt ở đây còn khoảng 800, nghĩa là mắc rút mà phải đem về 800. Trong tài khoản còn khoảng tỷ 2, tỷ 2, hơn tỷ 2, là còn hơn 2 tỷ. Dạ thì chắc là phải sắp xếp, tại vì giờ em với anh đi thấy là giờ người ta cũng chưa có làm nhà được, tôi cũng phải đợi một cái đợt bão nữa qua ta mới dọn dẹp nhà cửa, người ta mới làm nữa. Dạ, tại vì em không, hai anh em phải về làm cái chương trình nó không có lịch nên đi có 3 ngày à. Sợ không còn thời gian nữa. Tính ra là 4 ngày đó. 4 ngày 3 đêm. Dạ. 4 ngày 3 đêm mà ra cái là cũng hết nửa buổi đầu buổi sáng rồi. Dạ. Mất hết nguyên ngày. Buổi về nữa. Ừ. Coi như chính thức là đi được khoảng 2 ngày rưỡi á. 2 ngày với là buổi sáng nay là coi như tổng cộng là cũng cố gắng hết sức rồi mà nha, bà con cô bác. Tại vì mình cũng cầm tiền rồi mình cũng cân nhắc mình phát để cho được nhiều bà con cô bác được nhiều phần được chia sẻ, chứ không phải là cầm tiền rồi phát cho nó cục nhanh để về. Đó. Tiền của mọi người gửi có 50 trăm thôi, mình gom lại mình nhiều rồi mình gửi. Cái may mắn á, đợt này là chắc là cái bên nhánh của mình may mắn hơn, là mình đi hai cái xã Tuy Lộc, hai cái thôn Tuy Lộc với cái thôn An Xá, là hai cái thôn đó rất là nhiều hộ luôn mà ở gần nhau nữa. Dạ. Cho nên là anh đi nhanh hơn em. Dạ. Đó, anh đi nhanh hơn. Đợt trước đi thì hơi khó, tại vì nhà ví dụ như đợt ở Avao đi khó vô cùng luôn, bà con nghèo lắm nhưng mà họ ở xa rồi đi tuốt vô những cái hộ xa, đi coi như đi bộ không là đã hết giờ rồi. Còn ở đây thì họ ở gần nhau, ở gần nhau mình đi cũng tiện mà. Dạ. Nhà nào cũng nát hết. Dạ. Thành ra mình đi nhanh được, và vừa đi cái khổ nữa là hai anh em là vừa đi là phải quay. Dạ. Đó, vừa đi vừa quay, đương nhiên là tụi tôi không thể quay được hết, mình không thể quay được hết tất cả các hồ. Có nhiều trường hợp mình vô là mình đưa luôn nhưng mà không thể quay được hết, nhưng mà vẫn cố gắng là quay. Quay cũng không phải là để không chỉ là để báo cáo, mà thật sự là quay để cho bà con thấy được cái cảnh của đồng bào á, họ ở khổ như thế nào. Có những cái nhà mà ở đầu sóng ngọn gió ở giữa biển nước luôn, mà ngày trước mình ra mình không tiếp cận được, bây giờ mình quay trở lại đúng như cái hộ đó luôn, thật sự là hy hữu luôn. Mà mình cũng không biết làm sao họ có thể sống trong cô lập 10 ngày, kinh khủng. Giờ còn anh giờ còn khoảng tổng kết là 2 tỷ 2, 2 tỷ 3 rồi. 2 tỷ 2 tỷ đi. Tính làm tròn như 2 tỷ, anh khoảng 200 đây là 2 tỷ 2. Vậy chắc mình là giao luôn cho bên anh Khương giữ đi. Đúng không? Dạ, chắc qua video này cũng thông báo với quý mạnh thường quân là tại vì bên đây thì là Nga là dứt khoát không có nhận nữa. Bà con vẫn giữ, bà con vẫn gửi nhưng mà mình hạn chế luôn, từ chối luôn. Dạ. Nhưng mà mình phải đợi làm xong hết đi, có giúp nữa mình giúp nữa cho tổng kết một đợt á, để nhắc cái mình đi nhiều khi nó lại rác không được. Không thì chắc bên mình rồi ha, chắc bên mình gọn hơn. Tại bên mình thì cũng bữa giờ không huy động được nhiêu ta. Được 3 tỷ mấy á. Bên nhánh của anh huy động được khoảng 3 tỷ 6. Bên em nhiều á. Bên em 4 tỷ mấy đúng không? Hai anh em mình nhớ gần 8 tỷ.
4 tỷ mấy mà tại vì anh phải Mua chi quà mua cá, với mua lại- quà, mua áo phao, mua tùm lum hết. quà rồi thì nó tiêu tốn một Còn riêng mà cái tiền mà vận chuyển á, rồi máy bay rồi anh em tôi ăn ở thì cái này cũng xin báo cáo với các mạnh thường quân là hoàn toàn là tiền túi và tiền của công ty. Đó. Dạ. Rồi mình xác định thống nhất như vậy luôn, cho nên sau này mình có gửi một cái thống kê lại á, thì mình cũng ghi rõ để bà con thấy là các khoản tiền nó được chi ở thôn nào. Nhưng đương nhiên mình không thể nào mà mình nghĩ không thể nào mà chi tiết tới 100% được. Đó, nhưng mà chắc chắn là những cái khoản mà nó ăn ở khách sạn rồi này nọ này kia, rồi xe cộ, kể cả xe thuê xe là mà mua vé máy bay cho cả đoàn mấy chục người thì đợt trước là 40 người, đợt này còn 20. Đó thì cũng anh em công ty cũng xác định là công ty tự lo chứ không dứt khoát là không có đâu có đụng vô mình, Không có đụng mình vô đã bỏ tiền. tiền ra rồi mình bỏ tiền vô cái quỹ đó mình giúp. mình đã bỏ tiền vô cái quỹ đó, mình góp một phần rồi, giờ mình lại lấy cái tiền đó mình đi mình chi phí thì không, thì cái đó bên đây không phải chủ trương của anh em mình. là cái công của mình đi, anh em mình cầm tiền đi để giúp thôi. Những bà con cũng rất là tin tưởng trao, với lại cũng rất là may mắn là anh em mình cũng đi theo cái dạng mà mình tới cũng từ nhà hỏi thăm rồi mình coi cái tình hình phát, chứ thôi bây giờ cái tình hình mà cứu trợ giờ nó cũng lộn xộn á. Sáng em vô ông trưởng thôn mà không dám dắt đi. Vậy hả? Ông dám dắt đi, tại em nói là bây giờ cái thôn thì ngập, 2 thôn nó đều ngập đều hết, ai cũng bị ảnh hưởng, mà giờ em nói là em tại chiều phải bay, em chỉ có 3 tiếng để em đi và em sẽ chưa biết giúp được bao nhiêu nhà, thì ông nói bây giờ cái hướng đó nó ngập á, con tự đi con thấy nhà nào cũng giúp được con giúp, tại vì nếu mà ổng dẫn tới nhà này thì Không dẫn tới nhà kia nữa là bị chửi nữa. xong mình đi về là ổng sẽ bị ổng mất đoàn kết, ổng sợ vậy. Còn thí dụ mà đi được hết thì ổng sẽ dắt đi hết. Không, nói thiệt sự á, nhiều lúc á, mình thấy một số các bạn hơi vội vàng á, chỉ trích mấy ông trưởng thôn, trưởng xóm, rồi thật ra những cái đó là những cái khổ, mình nghĩ là những cái người mà họ có thật sự là khuất tất cái gì rất là ít. Nhưng mà cái khó của họ là bây giờ không đưa vô người này á, không đưa vô nhà này thì nhà kia trách. Hôm qua cái ông mà đưa anh đi đó, anh Huy đó, thì anh Huy là cũng là một cái người quen cũng ở địa phương. Ổng là người ở cái thôn đó luôn, ở cái thôn Tuy Lộc luôn, mà mắc cười ông dắt vô đi vô các hộ, cuối cùng hồi lúc ông lên xe vợ gọi chửi, rồi anh ruột cũng gọi chửi, anh vợ gọi chửi tá lả luôn. Tại sao ngập lụt á, cũng nói chung cũng thiệt hại nặng á. Tại sao mà mày dắt mọi người về thôn về xóm rồi mày không đưa vô những cái nhà người quen, người nhà mà đưa vô những nhà nào đâu á, chửi sùm hết, mắc cười thiệt luôn á, thấy tội anh luôn á. Dạ. Nhưng mà ảnh thì chủ trương của anh này ảnh cũng giữ, ảnh nói thôi kệ, chửi giận thôi, giận thì cùng lắm là thôi tôi từ luôn, tôi nghỉ chơi với người đó luôn. Rồi bạn bè cũng gọi chửi, nói sao mày không dắt vô nhà tao, trời mà. Đó, có những cái khó khăn như vậy, đúng là mình có đi là mình mới hiểu bà con, chứ còn mình ngồi chỗ mình phê phán dễ lắm. Nhưng mà nó đúng là thật sự vậy, cho nên bây giờ các thôn, mấy anh trưởng thôn, mấy anh trưởng xã, mấy anh trưởng xóm rồi là mấy anh nó sợ lắm, khổ mà cũng không biết làm sao, chứ không phải là mấy anh không muốn đưa mình đến những cái nơi mà thật sự là có hoàn cảnh đâu. Nhưng mà đó, bây giờ bà con mình thì đi giúp thì cũng phải chọn lọc, không có đủ tiền hết. Đó. Đâu có Nó có nhiều cái mà mặt trái của cái chuyện đi làm thiện nguyện, mà những cái khó khăn thì đúng hơn. Có những cái khó khăn của những người đi làm thiện nguyện và những người giúp các đoàn thiện nguyện cũng rất nhiều khó khăn, nhất là những người địa phương. Cái này mình cũng cũng qua video này cũng xin gửi lời cảm ơn tất cả các anh chị em ở Mặt trận Tổ quốc, ở chính quyền địa phương và những người mà đã hướng dẫn cho mình với Khương Dừa, hai anh em đi tới nơi tới chốn, thì thật ra là những người này họ cũng rất là bản lĩnh. Nhưng mà em nghĩ cũng dù gì cũng phải làm việc qua địa phương họ nắm rõ, chứ mà đi tâm mùi đó là sẽ dễ bị dây xung đột trong bà con lắm. Hôm qua đoạn cuối cũng vậy, lúc cái đoạn chiều tối là lúc anh đi ra khỏi cái thôn đó là bắt đầu bà con họ thông tin cho nhau á, họ ra họ vây luôn mình luôn. Thì thôn họ dắt mình đi, còn cái mình muốn giúp bao nhiêu mình giúp, mình coi cái hoàn cảnh đó mình giúp được thì giúp được thôi. Nhưng mà phải thôn họ nắm được địa bàn, họ nắm được hoàn cảnh đó mình đi. Còn khi mà giống như trưa này em đi mà thả vô là bắt đầu là không biết đường đi, cũng không biết hộ nào bị nào, hộ nào nhiều á, nó sẽ khó lắm. Có những hồ cũng đã được giúp rồi, có những hồ chưa được giúp, nói chung là cũng nhiều lắm, nó tùm lum hết. Đúng ấm lại là phải có địa phương, nhưng mà mình nên thống nhất với cái cách là mình nên thống nhất với địa phương á, là
là tôi chỉ thấy cái trường hợp nào mà tôi cảm thấy là đúng cần phải giúp thì tôi giúp, Dạ. hợp lý, nói chung Giúp hợp bao lý nhiêu thì tôi tôi giúp. giúp rồi. Dạ. Thống nhất với địa phương ngay từ đầu, cho nên là mình với Khương Dừa cũng đỡ bị cái trường hợp mà mình đi không đúng nơi đúng Dạ. chỗ rồi cũng không ấy. Nói chung là mấy trường hợp mà qua nay anh em của Khương Dừa với anh Coleman đi là khổ không? Nói chung là đúng người, đúng hoàn Còn cảnh. một cái thực trạng nữa là một số đến một số cái thôn xã mà họ vây rồi họ kéo ra đông lắm, mà nếu kéo là cái chuyện đó cũng có chứ mà Dạ, không bình có. thường ấy, tại vì người ta cũng thật sự Khổ họ quá. bị ngập lụt hư hại anh. Ừ. Người nghèo thì Dạ không. nhiều khi bị ít, người giàu thì họ cũng bị cũng nặng nữa. Ừ. Họ cũng hy vọng là có được hỗ trợ chút ít gì đó. Với lại anh thấy là có một cái nữa mà mình cũng cần phải nói là nhiều khi là những cái nhà nghèo á, họ đã nghèo rồi Thì không bão lụt nó cũng vậy à. thì không bão lụt thì họ vẫn nghèo mà vẫn tan nát. Dạ. Nhưng mà có những cái người mà những cái nhà mà lớn á, coi như những nhà mà họ làm kinh doanh rồi nữa, rồi cái cơ ngơi của họ gắng sụp cố đổ gắng một cái hết là coi như họ mất trắng một lần mấy tỷ bạc. Giống như có cái gia đình của cái chị kia mất coi như 900 triệu mà coi như chị khóc quá rồi khóc. Máy xay sát lúa gạo chị chỉ có một cái trạm xay sát lúa gạo mà để làm cho đồng bào địa phương miễn phí. Đó, để giúp cho địa phương mà giờ banh dành luôn, mất luôn. Rồi còn nhà cửa thì trôi hết, rồi máy móc trang lúa, thóc lúa, tức là có những người mà họ dành dụm, họ tích cóp thì cái nhà họ tươm tất hơn một chút xíu, nhưng mà khi bão vào nó đánh quật Nó cũng hư hết, nhưng mà mọi người coi như thấy trắng tay. ta thấy ngoài cái sườn á, thấy cái sườn nhà vẫn còn nguyên. Nó nói chung là phải sập thì người ta mới giúp, còn không sập thì nó Đó. cũng tan nát ở trong mà Đó, mình. cái bi kịch là phải sập mới giúp. Không lẽ giờ tự xô nhà người ta. Qua có nhiều người mà đứng mà khóc ròng luôn là vậy. Họ nói giống như là giờ vô không, các đoàn thiện nguyện vô thấy cái nhà họ chưa sập nên không vô giúp. Nói chung là họ không còn gì nhiều, họ Bên cũng trong cần không mì còn gói gì luôn hết. anh. Họ cũng cần mì gói ăn luôn, nhưng mà họ ra đứng ra họ xin thì nó nhà của chị có bị gì đâu. Đó, họ Nói chung nó có buồn nhiều quá. thứ, nó có nhiều mặt lắm, cho nên là cái này mình nghĩ sau cái chuyến đi này thì mình nghĩ hai anh em mình cũng có một cái kinh nghiệm chút. Đó là mình thấy trường hợp nào mình cần phải giúp là mình giúp, mình Dạ. bằng cái cảm quan của mình đó. Rồi, với lại bà con cũng đã tin tưởng gửi tiền cho mình thôi, rồi còn ra đó mình cảm thấy lúc đó mình trực giác rồi mình nói chuyện, mình hỏi thăm. Đúng rồi, mình nhìn Giúp chứ giờ. tại vì nói dối nhìn biết liền à. Dạ. Nhưng mà cho nên là nó đôi lúc là như vậy á, cứ phải nhà sập mới giúp, nhà đổ mới giúp, hay nhìn cái tướng sang không giúp. Với lại Trời ơi, mà nhiều- đưa nhiều- cân đo đong đếm kiểu đó thì nhiều cái nhà thì nó bị sập, nó đổ nát thì người ta gom lại người ta giúp nhiều quá. Còn có nhiều nhà nó cũng thật ra ở trong nó là tan nát luôn rồi, người ta không biết. Rồi, Nói wow, chung cũng đau khó khổ nói lắm. nhất là họ nói chung có nhiều người họ có cái nghị lực, họ cố gắng họ vay tiền, mượn tiền, họ làm ăn, rồi họ cất được cái nhà mà cất ở chưa được gì vẫn còn thiếu nợ, cuối cùng giờ nó đánh tan tành. Bây giờ họ có tới tuổi mà lớn nữa, đâu có thể mà gầy dựng lại được. đúng rồi, đúng. Mấy chục năm, người ta nói 30 Đó, năm có- làm mới để dành được làm được cái nhà đó thì cái cuối đó cùng là giờ đánh banh dành không còn đó gì là hết. người ta không phải tiếc của, mà người ta coi như là bất lực, giờ họ không biết sống sao luôn á, không phải tiếc của luôn. Dù thí dụ mà trẻ như Người mình không làm lại được. dạ không làm lại được. Dù trẻ như mình như em rồi, cái thí dụ hư hao thì mình gắng làm lại được, còn họ là 4 7 Tuyệt năm vọng luôn, tuổi rồi. tuyệt vọng luôn. Không thể giống như cái tổ ấm mà nó đập tan tành được không. Với lại một cái anh nghĩ là cái bà con mình đã ở ngay cái đầu sóng ngọn gió đó, thường họ cố gắng họ dồn tiền, họ đi vay tiền nha, Để sửa nhà. họ sửa nhà, họ làm nhà kiên cố để họ sống chung với lũ với bão, Dạ, chứ không phải là họ giàu có. dạ đúng là Lúc họ đầu dồn mình vô cũng á. vậy, mình cũng lúc Nghĩ đầu nó mình giàu á. mình vô nó cũng nhà gì mà xây cột bê tông rồi tùm lum, nhưng mà nếu mà không có thì chịu không nổi. Chịu không nổi. Cỡ bê tông mà cốt thép mà nó quất cái là Năm nào năm banh nào là cũng vẫn bị banh. bão lụt mà. Phải làm cái nền phải làm rất là cao đó để mà tránh lũ, rồi làm ở trên cái gác ở trên nữa để mà khi mà bà lũ nó lên là coi như chui lên cái gác, gọi là cái trà đó, gọi là cái trà, phải có trà 1 là lửng lửng vậy, trà 2 nữa là mấy cái làm giống như là một cái tấm họ trải, họ mấy tấm giặt giường đó để lên trên đó để khi lũ lên dân lên tới đâu thì họ leo lên tới đó. Ôi, nhìn Và khi mà nói chung là họ bữa giờ họ cũng nhận lai rai ít, nhưng mà riêng cái đoàn của Khương Dừa với anh Coleman vô là nói chung không đi không được nhiều hộ, nhưng mà đi được hộ nào là giúp đáng cái hộ đó, rồi họ Đúng rất là rồi. mừng để họ có cái tiền để họ sửa cái nhà, xây nhà nó nói cả đời luôn. cho con nít nó ở. Con nít nó bơ vơ nhìn nó mắt nó ngơ ngáo quá, cái tội. Dạ thôi xin được khép lại tại đây. Cảm ơn quý bà con cô bác. Cảm ơn mấy đứa em nữa nè, mấy đứa em nó cũng ra đi theo 2 chiến binh. Dạ, Sủi cũng hai có hai thương binh nữa. thương binh luôn. Dạ,
Cái này về gắn quân chương cho Hả? hai Hai quân đứa chương. đó là giờ hai đứa em được nghỉ hưu sớm và anh Điền sẽ phát lương hưu cho hai đứa rồi đó. Tháng 500.000. Ừ, sáng lương hưu trọn đời ha. Em nữa. Em nữa hả? Em chưa đâu. Hay là em muốn làm thương binh? Đang lành lặn xung phong làm thương binh. Dạ. Rồi. Nói chung Nói cũng chứ. cảm ơn bà con cô bác đã tin tưởng Phương Dùi với anh Clement gửi tiền cho hai anh em đi. Hai anh em cũng đã cố gắng hết sức rồi. Nói chung là trong cái quá trình đi nó cũng vội vàng với lần đầu, với lại cuộc sống nó cũng hỗn loạn lắm. Lúc đó nó mọi cái còn hỗn loạn chắc chắn nó sẽ không có được như ý muốn 100%. Nên bà con cô bác có gì cũng thông cảm. Tóm lại là chúng tôi đã cố gắng hết Hết sức. sức thôi. Cảm Dạ. thấy làm tốt nhất khả năng của mình rồi thôi. Dạ thì Dạ. chắc cũng trước khi kết thúc thì cũng một lần nữa cảm ơn tất cả quý mạnh thường quân yêu thương tin tưởng và quý bà con cô bác luôn luôn động viên an ủi Khương Dừa, Coleman và các đồng đội. Cũng xin thông tin là hai anh em mình cũng quyết định năm 2021 thì mình sẽ lập ra một cái quỹ khuyến học đó. Tích ra tiền từ công ty có khả năng là sẽ tích ra khoảng từ 1 tỷ tới 2 tỷ đó, và đương nhiên là cũng rất là cần những cái nhà hảo tâm, một mạnh thường quân mà cùng chí hướng, mình cùng nhau mình làm một cái quỹ khuyến học. Tại vì các cái vùng sâu vùng xa mình đi mình thấy tình hình giáo dục với y tế nó rất là thảm hại luôn, Em nghĩ chỉ có giáo dục với y tế nó mới làm cho thay đổi được cuộc sống thôi chứ. và mình đang có rất nhiều ý tưởng luôn đó để xây những cái nhà cộng đồng hay là những cái nơi mà sân chơi ở cộng đồng cho các em ở miền núi khổ lắm mà con ơi. Xin thông báo vậy. Và Tiếng Rao sẽ quay trở lại tại Mỹ Tho vào ngày thứ Bảy này, chiều thứ Bảy 5 giờ tại Mỹ Tho. Chiều thứ Bảy ngày 7 tháng 11 năm 2020. Bây giờ về hạ cánh cái là ngủ một giấc. Sáng mai dậy sớm 5 giờ sáng là thầy trò bên Tiếng Rao lại tiếp tục lên đường. Còn Khương Dừa với lại thầy trò Khương Dừa thì lại tiếp tục chuẩn bị lao vào sản xuất chương trình mới. Xin chào tạm biệt quý khán giả. Dạ, chào tạm biệt, hẹn gặp lại ạ. Muốn thêm cây kem nữa.